Mến chào các bạn. Bên cạnh xu hướng bỏ phố về vườn thì tuần làm việc 4 ngày đang trở thành một trong những cái xu hướng mới mà giới trẻ ngày nay rất là quan tâm. Đặc biệt là sau khi cái dịch Covid-19 bùng nổ, hẳn là ai trong chúng ta cũng khá là hào hứng và tự hỏi là Việt Nam có thể hòa vào làn sóng này trong tương lai gần hay là không. Trước tiên, mình cùng tìm hiểu khái niệm tuần làm việc 4 ngày là gì ha. Đúng như cái tên gọi của nó thì nhân viên chỉ cần làm việc 4 ngày trong tuần, tức là 32 tiếng và vẫn nhận được số lương tương đương với thời gian làm việc cũ là từ 5 đến 6 ngày trong tuần, tức là từ 40 đến 48 tiếng. Ý tưởng này xuất phát từ cái mục đích thu hút giới lao động trẻ tuổi ở thế hệ Millennial và Gen Z. Những người này ngày càng đề cao cái sự cân bằng giữa công việc và cuộc sống, hay ưu tiên lựa chọn những cái doanh nghiệp dựa vào mức độ quan tâm tới sức khỏe và thể chất, tinh thần của từng cá nhân. Vì thế bên cạnh làm việc 4 ngày trong tuần thì các hình thức giảm giờ hay là ngày làm khác cũng đang được thử nghiệm, như là làm việc 6 giờ cho một ngày hay là 9/80, tức là làm 80 giờ trong 9 ngày thay vì 10 như là thông thường. Trào lưu làm việc 4 ngày trong tuần đã được thử nghiệm ở một số lượng nhỏ doanh nghiệp trên toàn thế giới, rồi trở thành xu hướng khi dịch Covid-19 bùng phát. New Zealand, Nga và Mỹ là những nước đã đề xuất áp dụng tuần làm việc 4 ngày trên diện rộng. Có bạn sẽ thắc mắc là làm việc 4 ngày trong tuần thì mang lại lợi ích gì cho nhân viên hay là doanh nghiệp mà nó lại hot như vậy? Thì đối với nhân viên, lợi ích thấy rõ ràng nhất sẽ là cân bằng tốt hơn giữa công việc và cuộc sống. Qua một khảo sát của Đại học Henley thì giảm thời gian trong tuần, số nhân viên nghỉ ốm cũng giảm hẳn. Lý giải cho việc này là các nhân viên cảm thấy bớt căng thẳng về tinh thần, họ có thời gian để cải thiện toàn diện sức khỏe và kết nối tốt hơn với gia đình. Cụ thể, 70% nhân viên cảm thấy ít stress hơn và 78% cảm thấy hạnh phúc hơn. Còn đối với doanh nghiệp, hiệu suất công việc cũng sẽ tối ưu đáng kể. Sau thời gian thử nghiệm tuần làm việc 4 ngày, nhiều công ty nhận thấy năng suất và hiệu quả lao động tăng lên rõ rệt. Cụ thể, ở công ty Microsoft Nhật Bản đã tăng lên 40% và trong khảo sát ở trên của Đại học Henley, 64% nhân viên cũng nhận thấy có sự tăng trưởng trong năng suất và 63% công việc được ghi nhận kết quả tốt hơn. Ngoài ra, các công ty cũng tiết kiệm phần lớn chi phí vận hành như là tiền điện, tiền đi lại của nhân viên, tiền vật dụng văn phòng. Điển hình là Microsoft Nhật Bản đã tiết kiệm 23% mức điện sử dụng trong văn phòng, 59% giấy in và 25% thời gian nghỉ ốm của nhân viên. Tuy nhiên, chúng ta cũng thấy là tuần làm việc 4 ngày vẫn chưa được áp dụng rộng rãi. Lý do là vì khả năng quản lý công việc của nhân viên phải thực sự tối ưu thì mới có thể hoàn thành khối lượng công việc cũ trong 32 tiếng trong một tuần. Nhiều trường hợp đã ghi nhận thời gian giảm không làm tăng năng suất mà thậm chí gây sụt giảm chất lượng và khủng hoảng về tâm lý do nhân viên phải tăng giờ làm mỗi ngày thành 9 đến 10 tiếng. Có những lĩnh vực hay là bộ phận không thể giảm ngày làm của nhân viên như là sản xuất, kỹ thuật, xây dựng và dịch vụ bởi đòi hỏi tính liên tục và sẵn sàng có mặt khi khách hàng cần. Đặc biệt, các thiệt hại gây ra bởi giảm ngày làm ở các bộ phận này sẽ vô cùng nghiêm trọng đối với các startup hay là doanh nghiệp nhỏ. Lý do kế tiếp là dễ gây ra sự thiếu công bằng hay là mâu thuẫn giữa các thế hệ và bộ phận trong công ty nếu sự dịch chuyển không diễn ra đồng thời. Tuy nhiên, nếu tạo sự chuyển đổi cùng lúc thì có thể gây bất lợi cho các thế hệ nhân viên lớn tuổi bởi họ khó bắt nhịp với những cái đổi mới trong phong cách làm việc và quản lý. Vậy thì câu hỏi được quan tâm nhiều nhất là Việt Nam có áp dụng tuần làm việc 4 ngày được không? Một số chuyên gia đã nhận xét rằng nhìn trên diện rộng thì chưa, do năng suất lao động của người Việt Nam hiện còn khá là thấp so với các nước trong khu vực, chưa nói tới những nước đã phát triển. Nếu năng suất đã thấp mà còn giảm thời gian thì các doanh nghiệp sẽ khó có thể cạnh tranh trong thị trường. Còn hiện tại, dù có sự cải thiện qua từng năm, năng suất lao động của người Việt Nam vẫn chỉ bằng 7,2% so với Singapore, 18,4% so với Malaysia, 36,2% so với Thái Lan. Những lý do cơ bản là máy móc, thiết bị và quy trình còn lạc hậu. Tỷ lệ lao động đã qua đào tạo còn thấp, trong đó có tới 78,1% lao động chưa được đào tạo qua chuyên môn. Trình độ tổ chức, quản lý và sử dụng các nguồn lao động còn chưa hiệu quả hay là còn nhiều bất cập trong quản lý vĩ mô. Ngoài ra, kinh tế chủ lực của Việt Nam vẫn còn đang tập trung vào khối ngành sản xuất và song song đó có đến 98% doanh nghiệp nằm trong dạng vừa, nhỏ và siêu nhỏ. Vì vậy như đã nói ở trên, về những lý do khó áp dụng tuần làm việc 4 ngày, chính sách giảm giờ làm sẽ chưa thể thực hiện ở Việt Nam trong hiện tại. Tuy nhiên, nếu nhìn trên phạm vi hẹp, dù không nhiều sẽ có những doanh nghiệp có thể áp dụng giảm giờ làm. Họ có thể thử nghiệm với một đội ngũ phòng ban nhỏ, có năng suất lao động cao, sau đó đo lường hiệu quả và năng suất để so sánh giữa tuần làm việc 4 ngày và 5 ngày. Nếu kết quả khả quan, họ có thể triển khai rộng hơn tới những phòng ban khác. Dĩ nhiên, đây không phải là một chính sách mà doanh nghiệp nên thay đổi đột ngột vì sẽ gây ra tổn thất lớn về năng suất và chất lượng dịch vụ với khách hàng hay là đối tác. Nếu thay đổi thành 4 ngày rồi nhưng không hiệu quả, khi quay lại với 5 ngày sẽ khiến cho nhân viên bất mãn. Cuối cùng, theo dòng lịch sử, số giờ làm của con người có xu hướng ngày càng giảm để đáp ứng nhu cầu ngày càng tăng về cân bằng cuộc sống và công việc.
Bản thân mỗi chúng ta, những người lao động tại Việt Nam, một quốc gia đang gia tăng kết nối với thế giới, sẽ cần đẩy mạnh năng suất để bắt kịp với sự thay đổi mang tính tất yếu này. Hoặc sẽ có một lựa chọn khác, các bạn phải có thêm những nguồn thu nhập thụ động để có thể chủ động và có nhiều sự lựa chọn hơn. Về chủ đề thu nhập thụ động thì kênh Một Video đã có những clip chia sẻ riêng về chủ đề này. Các bạn có thể vào kênh để xem nha. Hãy làm việc thông minh và lựa chọn công việc cần ít thời gian. Nếu là chủ động thì nó nên tạo ra nhiều giá trị, hoặc là công việc thụ động thì càng tốt các bạn nha. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn cảm thấy hay và hữu ích thì đừng ngần ngại đăng ký kênh Một Video, like và chia sẻ một video. Chỉ một video mà thôi các bạn nhé.